Các bạn thân mến, chúng ta đang ở trên đỉnh tháp cao 220m và từ đây bạn có thể nhìn thấy toàn bộ cánh đồng năng lượng mặt trời với gần 10.600 tấm gương. Chúng sẽ hướng ánh sáng mặt trời lên đỉnh tháp, làm nhiệt độ tăng lên đến 560 độ C, từ đó chuyển hóa thành năng lượng điện. Vâng, một cuộc cách mạng công nghiệp toàn cầu đang thực sự diễn ra. Nó được thúc đẩy bởi những cá nhân đam mê và đầy nhiệt huyết, quyết tâm kiến tạo nên một thế giới mới, một thế giới xanh hơn và sạch hơn. Cùng nhau, họ đang đẩy kỹ thuật đến giới hạn để tạo ra những cỗ máy phi thường có thể bảo vệ hành tinh của chúng ta trong tương lai. Nhà máy này là một phần trong nỗ lực của chúng ta nhằm loại bỏ nhiên liệu hóa thạch, loại nhiên liệu đã thúc đẩy sự tiến bộ và công nghệ trong hơn một thế kỷ, trong khi nhu cầu năng lượng của chúng ta ngày càng tăng. Liệu giải pháp có nằm ở một nguồn năng lượng cổ xưa và xa xôi? Chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu trong video ngày hôm nay nhé! Không cần phải bàn cãi, trong hệ mặt trời của chúng ta, mặt trời là nguồn năng lượng lớn nhất. Nó giống như một lò phản ứng hạt nhân trên trời, cung cấp nguồn năng lượng vô tận. Nếu chúng ta có thể thu thập chỉ một phần nhỏ, nó có thể cung cấp đủ cho mọi nhu cầu tiêu thụ của chúng ta. Những bước tiến lớn đã được thực hiện trong việc thu năng lượng mặt trời, nhưng hiện nay cũng chỉ có 2% năng lượng của thế giới là từ mặt trời. Nhưng để thay thế nhiên liệu hóa thạch, năng lượng mặt trời cần phải tiến thêm một bước nữa. Các kỹ sư đang chạy đua để thu thập nhiều năng lượng mặt trời hơn, mở rộng không gian cho các tấm pin mặt trời và thậm chí có thể thu điện mặt trời cả vào ban đêm. Những tấm pin mặt trời như thế này đang được lắp đặt trên mái nhà khắp thế giới, tạo ra điện sạch để cung cấp cho các hộ gia đình và sạc các thiết bị của chúng ta. Khoáng chất chính được sử dụng để làm tấm pin mặt trời là thạch anh, nguồn nguyên liệu rất dồi dào và rẻ. Và bằng cách sản xuất hàng loạt trong các nhà máy lớn với dây chuyền sản xuất tự động, chúng cũng tốn ít chi phí hơn để sản xuất. Với các tấm pin rẻ như vậy, các trang trại năng lượng mặt trời đã mọc lên như nấm. Nhiều trang trại lớn đến mức có thể nhìn thấy từ không gian, một số tạo ra hơn 2 GW điện, đủ để sạc 400 triệu điện thoại cùng một lúc. Tuy nhiên, năng lượng mặt trời vẫn chỉ sản xuất 2% điện của thế giới. Đó là bởi vì mặc dù các tấm pin rẻ, nhưng chúng cần địa điểm phù hợp để lắp đặt. Khi các trang trại năng lượng mặt trời lớn hơn, chúng bắt đầu cạnh tranh với các mục đích sử dụng đất khác như giải trí, nông nghiệp, rừng và môi trường sống của các loài động vật hoang dã khác. Để giải quyết vấn đề nan giải này, một cách tiếp cận hoàn toàn khác đang bắt đầu tạo ra làn sóng. Ocean Sun, một công ty làm nền tảng cho các tấm pin mặt trời nổi, nhận ra rằng có những vùng nước trên khắp thế giới với bề mặt sẵn có ánh nắng mặt trời. Nhiều nơi như hồ chứa Maggot ở Philippines nằm cạnh các đập thủy điện, điều này có một lợi ích lớn. Một điều rất hay về việc kết hợp năng lượng mặt trời nổi và thủy điện là khoảng cách rất ngắn từ sản xuất năng lượng mặt trời đến việc cung cấp nó ra lưới điện, bởi vì cơ sở hạ tầng đã có sẵn tại nhà máy điện. Các tấm pin mặt trời tạo ra điện khi trời nắng, trong khi thủy điện tạo ra điện khi trời mưa. Nó có sự linh hoạt theo mùa, do đó có thể sản xuất điện ổn định hơn. Các công ty khác cũng đang nhắm đến các hồ chứa, nhưng Ocean Sun đã đặt mục tiêu vào một vùng nước lớn hơn nhiều, đó là biển. Trở ngại lớn nhất là sóng biển và gió mạnh có thể xảy ra trên bề mặt nước. Ocean Sun đã thử nghiệm thiết kế của họ ngoài khơi bờ biển Na Uy. Phần quan trọng nhất của kỹ thuật bảo vệ các tấm pin cũng là phần đơn giản nhất, đó là màng polyethylene mỏng tạo thành bề mặt. Đây là vật liệu họ sử dụng để đặt các tấm pin mặt trời lên trên. Như bạn có thể thấy, nó dày chưa đến 1mm. Nó tương tác với sức căng bề mặt của nước để tạo ra hai hiệu ứng kỳ lạ. Thứ nhất, nó tăng cường sức mạnh của vật liệu. Với lớp vải rất mỏng này, bạn thực sự có thể đi bộ trên mặt nước. Và thứ hai, nó có tác dụng làm giảm chuyển động của sóng, tạo ra một bề mặt lý tưởng để đặt các tấm pin lên trên. Với các bề mặt nước hiện có sẵn cũng như đất liền, các chuyên gia ước tính rằng 70.000 tấm pin mặt trời mới được lắp đặt mỗi giờ, tương đương với 1.000 sân bóng đá mỗi ngày. Mặc dù năng lượng mặt trời đã là công nghệ năng lượng phát triển nhanh nhất thế giới, nhưng các tế bào năng lượng mặt trời tiêu chuẩn cũng chỉ có thể chuyển đổi khoảng 1/5 năng lượng có sẵn trong ánh sáng mặt trời thành điện. Nếu tỷ lệ đó được tăng lên, chúng ta có thể đẩy nhanh quá trình chuyển đổi sang các nguồn năng lượng sạch. Ở Victoria, Úc, một công ty tên là Reagan đã tìm ra cách khai thác nhiều năng lượng mặt trời hơn. Nhà phát minh John Lajic đã nghĩ ra một phần của giải pháp khi còn là sinh viên từ năm 1975. Trong những năm 1970, các tấm pin mặt trời nhỏ và thậm chí còn kém hiệu quả hơn ngày nay. Nhưng John đã có một ý tưởng đơn giản để tăng cường chúng. Ông tính toán rằng một đĩa parabol với bề mặt phản xạ có thể tập trung ánh sáng mặt trời vào một tế bào năng lượng mặt trời nhỏ.
tập trung sức mạnh của mặt trời như một kính lúp. Tại nhà máy thí điểm của Reagan ở Bendigo, Victoria, thay vì tập trung ánh sáng mặt trời bằng một chiếc đĩa parabol, họ sử dụng những tấm gương khổng lồ. Chúng phản chiếu ánh sáng mặt trời lên các mô đun năng lượng mặt trời ở đỉnh của 3 tòa tháp cao. Những gì họ làm là đặt một mảng các mô đun này vào một bộ thu lớn và có một cánh đồng gương tập trung một chùm ánh sáng khổng lồ vào bộ thu, nơi có thể sản xuất hàng megawatt điện từ mảng mô đun đó. Các bộ thu tiếp xúc với ánh sáng mặt trời nhiều hơn 750 lần so với khi chúng đứng một mình, và điều này cho phép một bước tiến công nghệ lớn khác. Các mô đun năng lượng mặt trời của họ không phải là các tế bào năng lượng mặt trời thông thường, loại chỉ chuyển đổi khoảng 20% ánh sáng mặt trời thành điện, mà là một loại đặc biệt gọi là tế bào đa điểm, giúp tạo ra nhiều năng lượng hơn. Tế bào đa điểm có thể chuyển đổi khoảng 40% năng lượng mặt trời thành điện, gần gấp đôi so với các tế bào thông thường. Điều này là do ánh sáng mặt trời bao gồm nhiều bước sóng hoặc màu sắc ánh sáng khác nhau. Các tế bào năng lượng mặt trời tiêu chuẩn với một cặp lớp silicon chỉ có thể hấp thụ một phần nhỏ các bước sóng đó, phần còn lại bị lãng phí. Trong khi đó, tế bào đa điểm có nhiều cặp lớp, mỗi lớp được làm từ các vật liệu khác nhau, có thể hấp thụ các bước sóng khác nhau. Vì vậy, thu được nhiều năng lượng mặt trời hơn. Mặc dù tế bào đa điểm hiệu quả hơn khoảng gấp đôi, giá của chúng cũng cao hơn. Vì vậy, chúng thường chỉ được sử dụng để cung cấp năng lượng cho các thiết bị chuyên dụng như vệ tinh không gian. Nhưng bằng cách tập trung ánh sáng mặt trời, Reagan chỉ cần một số lượng nhỏ để thu thập một lượng ánh sáng khổng lồ. Nhưng mặc dù thành công, năng lượng mặt trời hiện có một nhược điểm lớn. Không giống như các nhà máy điện sử dụng nhiên liệu hóa thạch, hầu hết các trang trại năng lượng mặt trời chỉ có thể sản xuất điện khi mặt trời chiếu sáng. Tận sâu trong sa mạc Atacama khô cằn ở Chile, một dự án mới đang được xây dựng nhằm giải quyết vấn đề này. Giống như nhà máy Reagan ở Úc, Cerro Dominador có một tòa tháp được bao quanh bởi những tấm gương sẽ theo dõi mặt trời và thu thập năng lượng từ đó. Nhưng hệ thống này hoạt động theo một cách khác và trên quy mô lớn hơn nhiều. Khi hoàn thành, tòa tháp sẽ có chiều cao gần 250 m, tương đương với chiều cao của một tòa nhà chọc trời 70 tầng. Để tòa tháp này có thể chống chịu được động đất và các chuyển động địa chấn, nền móng của nó phải sâu hơn 7 m. Khi cấu trúc chính đã hoàn thành, một bộ thu khổng lồ được lắp đặt trên đỉnh tháp. Đây là nơi ánh sáng mặt trời sẽ được phản chiếu. Thời gian lắp đặt bộ thu này kéo dài đến 72 giờ để nâng nó vào đúng vị trí, công việc mà các kỹ sư chưa từng làm trước đây. Bộ thu nặng tương đương với một tàu khu trục được nâng lên bằng 16 chiếc kích thủy lực siêu mạnh. Để an toàn, nó phải được di chuyển không quá 5 m mỗi giờ. Sau 3 ngày, bộ thu đã lên đến đỉnh và được cố định thành công vào vị trí. Sau khi hoàn thành, tòa tháp đã trở thành cấu trúc nhân tạo cao thứ 2 ở Chile và cao thứ 5 ở châu Mỹ. Ngoài việc xây dựng tòa tháp khổng lồ, các công nhân còn có một công việc lớn khác là lắp ráp và hiệu chỉnh hơn 10.000 tấm gương cơ học khổng lồ gọi là heliostat trải rộng trên diện tích 1.700 mẫu Anh. Mỗi tấm có kích thước bằng một bãi đáp trực thăng và có thể nghiêng theo mọi hướng. Trong phòng điều khiển, các kỹ sư phải đảm bảo rằng mỗi heliostat có thể phản chiếu bức xạ mặt trời một cách chính xác lên bộ thu ở đỉnh tháp. Khi mặt trời di chuyển, các heliostat cũng phải di chuyển để giữ cho chùm tia phản chiếu hướng vào đúng vị trí. Nếu chúng lệch dù chỉ một phần nhỏ của độ, toàn bộ hệ thống có thể thất bại. Để mỗi heliostat có thể tự động theo dõi mặt trời, trước tiên phải hiệu chỉnh chùm ánh sáng phản chiếu vào một mục tiêu trên tháp. Khi điểm sáng đã được khóa vào vị trí, hệ thống sẽ có thể tự động tìm thấy bộ thu màu đen. Nhìn từ trên cao, có thể thấy sự khác biệt lớn giữa địa điểm này và các nhà máy năng lượng mặt trời thông thường. Không có bất kỳ tấm pin mặt trời nào ở đây. Tại Cerro Dominador, họ sẽ tạo ra điện theo một cách hoàn toàn khác. Một loại chất lỏng đặc biệt làm từ muối được bơm lên bộ thu ở đỉnh tháp. Tại đây, nhiệt phản chiếu từ mặt trời làm tăng nhiệt độ của chất lỏng lên đến 600 độ C, nóng như dung nham. Muối nóng chảy đó sau đó được bơm trở lại xuống tháp, nơi nó được sử dụng để đun nóng nước và tạo hơi nước áp suất cao. Hơi nước đó làm quay tua bin và tạo ra điện. Cerro Dominador không phải là nhà máy năng lượng mặt trời đầu tiên tạo ra điện theo cách này, nhưng nó là một trong những nhà máy đầu tiên có thể sản xuất điện 24 giờ một ngày. Pin lưu trữ quá đắt để sử dụng trên quy mô này. Vì vậy, để tạo ra điện ban đêm, Cerro Dominador có 2 bể chứa khổng lồ ở dưới chân tháp. Muối từ một mỏ gần đó ở phía bắc Chile, bao gồm nitrat natri và kali, có các tính chất lý tưởng để lưu trữ nhiệt một cách an toàn và đáng tin cậy. Khi đến nhà máy, muối được nóng chảy, sau đó chất lỏng được lưu trữ trong một bể chứa. Mặc dù ở nhiệt độ 315 độ C, bể này vẫn được gọi là bể lạnh. Trong bể nóng, muối được lưu trữ ở nhiệt độ 600 độ C. Các bể chứa được cách nhiệt tốt đến mức nhiệt độ chỉ giảm 1 độ mỗi ngày.
Công nghệ tháp năng lượng mặt trời với bể chứa muối nóng chảy có thể tạo ra điện mặt trời cả ngày, nhưng chúng chỉ hoạt động hiệu quả ở các quốc gia gần xích đạo, nơi có ánh sáng mặt trời mạnh. Nếu muốn điện từ mặt trời thực sự thay thế nhiên liệu hóa thạch, chúng ta cần điện mặt trời có sẵn cả ngày lẫn đêm ở khắp mọi nơi. Hy vọng trong tương lai, các nhà khoa học có thể tìm ra công nghệ mới để chúng ta có thể tạo ra điện mặt trời mọi lúc mọi nơi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo của Hitech Amering.